Sau đây lời nói đầu tiên, em gái xin mến chào tất cả anh chị yêu của ban quản trị, cố vấn, chủ tịch, phó chủ tịch câu lạc bộ tăng cổ nhạc tình yêu đích thực trên tình bạn ba, và tất cả anh chị em ngoài câu lạc bộ lời chúc sức khỏe, lời chào trân trọng nhất ạ. Anh này tăng cổ tấm anh không hồng, rồi mời chị yêu nha. Mời đầu song ca cùng Bích Phượng 7477 tấm ảnh không hồn Diệu Di cổ nhạc. Hết hồn với trộn đi ngang đùng đùng với con. Bùi Bình em mến chào. Giờ còn mình tôi cô đơn lẻ bóng vô vô nắng canh đô lệ nhớ thương. Hay quá chị ơi, vỗ tay cả nhà. Mình họ hẹn bên bờ
bầu. Bích Phượng đã hát giao lưu cùng em nha. Chúc chị thật nhiều sức khỏe. Em xin cảm ơn cả nhà yêu thương đã cổ vũ cho hai chị em. Rồi em mời anh Văn Dương nha.